Alo em nghe được chưa? Cái Rồi, máy. Ok. Rồi tiếp theo chúng ta có cái bài đọc này ha. Rồi business diary cùng đọc ha. Business diary. diary, Eugene Eugene, Kaspersky. Cat, Xì hai con xì, một xì ngay chỗ xì chỗ S ở chỗ đây và một con xì S ngay chỗ đây. Kaspersky. Street, Rồi cái từ này là từ diary, diary, đó là nhật ký. Còn cái từ này là dairy, là sữa. diary, Cái âm cái từ nó khác nhau tí xíu á. Đây là diary, là nhật ký. Mình sẽ lấy cái âm y này mình đọc này. I, diary. Từ này là dairy. Dairy. Đây là diary. Diary là nhật ký kinh doanh của ông Eugene Kaspersky. Rồi, by ở đây là được viết bởi cái gì đó, by bởi cái ai đó thì nó là cái gì đó được viết bởi ai đó. Mary cũng được. Cái chỗ Mary này người ta có thể đọc hai cách, một đó là Mary, hai đó là Mary. Watkins. Watson, Eugene Kaspersky is the CEO of Kaspersky Lab. Eugene, Kaspersky is CEO of Kaspersky Lab, The Russian security software company. the Russian security software company. The company is based in Moscow The company is based in Moscow and has offices in 29 countries. and has offices in 29 countries. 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 Its main competitor Its main competitor is Symantec. is Symantec. Most of, âm thầm mình có thể nói qua là most of hoặc là most of đều được ha. Most of the company sales Most of the company's sales are outside Russia. are outside Russia. Kaspersky spends 50% of his time in Moscow. Kaspersky spends 15 50% 50% of his time in Moscow, but the other 50% he travels. but the other 50% he travels. He is often away for more than 3 weeks at a time. He is often away for more than 3 weeks at a time. When he is away, he attends meetings, When he is away, he attends meetings, goes to trade shows, goes to trade shows, and sometimes gives presentations. and sometimes gives presentations. Pre, present. Nếu mà từ này không có cái đuôi tation thì mình đọc là Present, present. Nếu mà không có cái đuôi tation mình đọc là present.
Nếu có dotation thì mình đọc là present. Presentation nó mới dễ đọc hơn là presentation thì không nó đọc khó, mình đọc là present. Presentation. Presentations. When he is in the office, He is in the office. he spends time talking informally He spends time talking informally. to colleagues. Colleagues. Colleague chặn âm g thì nó là colleague hoặc là colleague. Colleagues. Rồi mình xuống âm g luôn, mình có thể là colleague, rồi sau đó mình thêm âm xị vào colleagues. Colleagues. At their desk, âm s ks chúng ta có thể bỏ âm k để chúng ta đọc âm s hai lần. Desks. Their desks. Xì một cái nữa. Desks. Desks. Hoặc là chúng ta một con xì thôi. Desk thôi. Desk cũng được. Desks. Or in the company restaurant. Or in the company restaurant. Rồi chúng ta thử làm cái câu trắc nghiệm choose for này ha. Rồi, is Kaspersky a formal or informal CEO? Ông Kaspersky này là một CEO giao cái informal ở đây á, nó có nghĩa là suồng sã. Có nghĩa là trong cái tình huống đó nó không có trịnh trọng á, thì cái đó được gọi là informal. Chẳng hạn như là những cái giao tiếp hàng ngày giữa đồng nghiệp với đồng nghiệp, hoặc là ở một cái ngữ cảnh nó không có trịnh trọng á, không cần trịnh trọng đó, thì cái đó là informal. Còn formal là những cái cuộc họp quan trọng. Chẳng hạn cái này có thể nói về cái cách ăn mặc nè, hoặc là cái văn phong giao tiếp, hoặc là cái văn phong giao tiếp, hoặc là về cái cách ăn mặc. Thì ở đây có cái chỗ đó là when he is in the office, he spends time talking informally to colleagues. Ông ta dành cái thời khi mà ông ta ở văn phòng thì ông ta dành thời gian nói chuyện một cách là suồng sã. Ở đây từ informally là suồng sã, nói chuyện một cách thân mật đó. Thân mật có nghĩa là nó không có sử dụng cái ngôn từ không có trịnh trọng lắm đó, thì cái đó được gọi là informal. Thì ông này là informal CEO. Is most of his business in Russia or in other countries? Phần lớn cái công việc, cái từ business ở đây á, nó có nhiều nghĩa, nhưng có hai cái nghĩa chính của nó, đó là một là công ty, nó bằng với từ company. Cái nghĩa thứ hai đó là cái việc kinh doanh. Phần lớn cái việc kinh doanh của ông này là ở Russia hay là in other countries, ở các quốc gia khác. Ở đây chúng ta có nè, most of the company sales are outside Russia. Phần lớn cái doanh số, cái doanh thu, sales đây là cái doanh thu, doanh số của công ty thì nó đến từ bên ngoài nước Nga. Đó, bên ngoài nước Nga. Đọc tiếp nha. The Moscow office is like a big family. The Moscow office is like a big family. Many people in office are friends. Many people in the office are friends. Some go on holiday together. Some go on holiday together. Some ở đây chính là some people. Some people hoặc là some colleagues đó. Some go on holiday together. Everyone dresses. Everyone dresses. Em có thể đọc là dress, âm trờ cũng được. Dresses. Dresses. Âm đờ mà đi với r chúng ta có thể âm trờ. Dresses. Dresses. Rồi, mọi người mặc đồ như thế nào đây? Từ dress ở đây. Từ dress đây có nghĩa là mặc đồ. Informally. Informally. Mặc đồ một cách là phổ thông, bình dân, chứ không có mặc đồ trịnh trọng, mặc đồ vest. Ở công ty này thì họ mặc đồ một cách informally, một cách là không có trịnh trọng, một cách dân dã, kiểu như vậy. Kaspersky normally wears shirts and jeans. Kaspersky normally wears shirts and jeans. Ông này thì thường mặc áo sơ mi và quần jeans. But he has a suit for important meetings. He has a suit for important meetings. With presidents and prime ministers.
Vice President and Prime Minister. Prime sau đó ngậm môi lại prime. Prime Prime Ministers. Prime Ministers. Rồi, cái chúng ta có ở suit, ở đây là một cái bộ đồ vest. Từ này chúng ta đọc là suit. Nhưng mà từ này chúng ta đọc là sweet. Nó giống như cái từ ngọt ngào là sweet. Sweet đây là cái căn hộ kiểu cao cấp á. Cái căn phòng, cái căn hộ kiểu cao cấp như thế này. Đó là sweet. Nó có âm E ở phía cuối á. Có chữ E phía cuối. Chúng ta đọc là sweet. Such as our Conrad suite. Đó, những cái căn phòng kiểu mà sang trọng như này người ta gọi là People in the sweet. C-suite are comfortable with this other. Of the interludes, and in the So there's a whole suite of products. Sweet ha. Còn cái từ này chúng ta đọc là suit. No choice but to found a suit. I got a suit out of the closet. It wasn't mine. It was too big. It looked weird. Đó, cái từ này chúng ta đọc là suit. Này là sweet. Suit. In Moscow, he does not get up early, especially after a business trip. In Moscow, he does not get up early, especially after a business. Rồi, especially after a business trip. Sau chuyến công tác thì ông ta không có thức dậy sớm. On some business trips, I only get 3 or 4 hours sleep at night. On some business trips, I only get 3, 4 or 4 hours sleep a night. So I need to relax. So I need to relax. Says, chúng ta đọc từ này là says. Says. Kaspersky. Kaspersky. Nó hơi đặc biệt ha. Từ này á, nó đọc là say, nhưng mà thêm s và nó đọc là says. He says if you're trying to solve a real emergency room attending physician sees the boy and says, "Oh, I can't treat." Quit when they go to their doctor and their doctor says, "Oh, says." Love, you know. Edgar, Marine Corps veteran Carvin McGinnis, who says helping Who says? Himself, and he says, you know, I'm not. He says. At the end of a busy Moscow office day. At the end of a busy Moscow office day. He goes to the gym with his personal trainer. He goes to the gym with his personal trainer. It's a great way to relax after a busy day in the office. It's a great way to relax after a busy day in the office. If he can, he also takes 2 days off a month. If he can, he also takes 2 days off a month. Nếu ông ta muốn thì ông ta có thể là có 2 ngày nghỉ một tháng. Holidays are important too. Holidays are important too. In winter, I go skiing. In winter, I go skiing. Skiing là trượt tuyết á. Skiing. I'm teaching skiing at a... And you become like this. I love skiing. You start... Hold a pole, like when you're snowshoeing or when you're skiing. You've got to hold on. If you're skiing... Sportsmen, the Pope often... LMZ. Apart from skiing, opportunity. Skiing. In the summer, I often go to the mountains. In the summer, I often go to the mountains. Where I can't use the internet. Where I can't use the internet. Or my mobile phone. Or my mobile phone. But I can get a satellite.
but I can get a satellite Connection. connection. Chúng ta có từ satellite. Satellite là vệ tinh. Allowing us to pump dual awareness through satellite. Satellite. Analyzed satellite imagery. Options like satellite maps, live traffic, and streaming. Rồi, does he work 24/7? Chỗ này chúng ta rồi 24/7 luôn. 24/7. 24/7. Có nghĩa là 24 giờ một ngày và 7 ngày một tuần. Ông ta có làm việc 24/7 hay không? Does he work 24 hours per 7 days a week? Ngay chỗ này. If he can, he also takes 2 days off a month. Rồi. Chỗ nào nữa? Còn chỗ nào nói về cái thời gian ông ấy làm việc không? Chắc chỉ có câu này thôi đó. Có nghĩa là nếu ông ta có thể thì ông ta có thể có 2 ngày nghỉ vì ông ta không có làm việc 24/7. Cũng như là 24 giờ một ngày và 7 ngày trong một tuần. Thì ở đây chúng ta có cái câu đó là he also takes 2 days off a month. Cho nên câu này mình trả lời là no, he doesn't. Rồi, Kaspersky travels a lot. Ông này có du lịch, ông này có đi lại nhiều không? Từ travel có hai nghĩa, một đó là đi lại. Đi lại một cách bình thường thôi. Hoặc là nghĩa thứ hai của nó là du lịch. Ở đây là Kaspersky có travels a lot hay không? Ở đây là có, bởi vì ở đây nói là Kaspersky spends 50% of his time in Moscow và other 50% he travels. Rồi. He wears formal business clothes in the office. Ông ta wear formal business clothes in the office hay là informal đây? Ở đây nói là Kaspersky normally wear shirts and jeans. But he has a suit for important meetings with presidents and prime ministers. Vậy là đối với những cái cuộc họp quan trọng thì ông ta mặc cái bộ suit. Bộ suit ở đây đó là có thể nói là nó formal. Còn cái shirts và jeans á, có thể là nó không có formal lắm, thì nó thuộc về cái informal. Thì ở chỗ này chúng ta có thể trả lời là ông này ông wear cái gì đó trong cái office, ông wear informal business. Vì câu này có thể là false. He gets up early every day. Cái chỗ này cái keywords của chúng ta là every day. Và thức dậy sớm every day, phải every day không? Rồi, cái chỗ này. In Moscow, he does not get up early, especially after a business trip. Ở Moscow thì ông ta không có thức dậy sớm. Đặc biệt là sau các chuyến công tác, không có thức dậy sớm. Đặc biệt là sau cái chuyến công tác mà ông ta cũng đi công tác nhiều. Cho nên là ông ta thường không có thức dậy sớm. Vậy thì cái chỗ này là false. Ông ta thức dậy sớm mỗi ngày là false. Có thể là nếu ông ta không có đi công tác thì ông ta có thể thức dậy sớm. Còn ở đây nói là ông ta thức dậy sớm mỗi ngày thì không đúng. He goes to the gym after work. Phải không? Chúng ta có chỗ này có đời the gym đấy. At the end of a busy Moscow office day, he goes to the gym with his personal trainer. At the end of a busy Moscow office day. Đối với cái cụm danh từ mà dịch ngược nè. Một cái ngày văn phòng ở Moscow bận rộn. A busy Moscow office day. Vào cuối ngày ở làm việc ở văn phòng ở Moscow bận rộn thì ông ta đi gym, đến phòng gym với huấn luyện viên cá nhân của ông ấy. Đó là một cách tuyệt vời để mà thư giãn sau cái ngày làm việc bận rộn ở văn phòng. Thì ở đây là yes.
He goes to the gym after work. He likes to have time to relax when he's in Moscow. Ông ta thích có cái thời gian để mà thư giãn khi ông ta ở Moscow. Đó, it's a great way là cái chỗ này này. It's a great way to relax after a busy day in the office. Đó là một cách tuyệt vời để thư giãn thì ông này là thích đó. He only has holidays in summer. Ông ta chỉ được nghỉ vào mùa hè thôi đúng hay không? Ở đây là vào mùa đông nè thì tôi đi skiing nè. Vào mùa hè thì tôi go to mountains nè. Vậy thì ngoài mùa hè ra thì còn mùa đông, cho nên là câu này false. Cả hai mùa, một là mùa đông hay là mùa hè, ông này đều có đi nghỉ lễ. Rồi, chúng ta có phần E. Rồi, cái cụm bên đây và cái cụm bên đây em sẽ nói lại. Rồi, trade gì đây, business gì đây, personal gì đây, office. Rồi, chúng ta nói cái cụm personal trước. Huấn luyện viên cá nhân là Personal trainer. Trainer. Âm A, trainer. Trainer. Waiting there. He was your personal trainer, right? Showing you how he built. Waiting there. He was your personal trainer. Trainer. Was great enough. Like, I knew that I couldn't be a personal trainer in this big. The Strive. They market it as personal trainer in your Trainer. Rồi, business gì đây? Business trip. Business trip. Ngày văn phòng, ngày làm việc ở văn phòng là Office day. Cái show triển lãm về mua bán thương mại rồi đấy là Trade show. Trade show. Trade show. Go đi trượt tuyết là Go skiing. Dành thời gian là Spend time. thuyết trình là Give presentation. Present. Present. Point in our lives are going to have to give presentations. Excited to get up and give presentations. You're a presenter and you give presentations. I know you're presentations. Business leaders will give presentations. Và tham gia họp là Attend meeting. Meetings. Meeting. Meetings cũng được, meetings cũng được. Attend meetings. Rồi, read with me. Checks. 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 Does. Drivers. Khi đọc nhanh thì em sẽ đọc âm phờ với âm giờ. Và âm phờ với âm sờ luôn là drives. Finishes. Gets. Has. Likes. Makes. Spends. Travels. Darren Tharup. Gets up. At 6 a.m. And exercise thì mình sẽ dùng does. Does some exercise. Exercise. In the gym. In his house. Rồi khi mình đọc cái kiểu ngữ điệu thì chúng ta mình đọc theo cái kiểu là at 6 a.m. and there's some exercise in the gym in his house. At about 6:30. At about 6:30. He breakfast. He has breakfast.
for his two daughters. For his two daughters. Vậy thì chỗ này không phải là has. Cho hai đứa con gái của anh ấy, ông ấy. Thì đây là làm bữa ăn sáng, là makes breakfast. He makes breakfast for his two daughters. He makes breakfast for his two daughters. Then he his emails in his home office. Then he checks his emails in his home office. Ở đây home office có nghĩa là cái văn phòng ở nhà của ông ta. He to work. Ông ta lái xe đi làm. He drives to work. At lunch time, he a salad at his desk. Ăn. Ở đâu từ nào có nghĩa là ăn? At lunch time, he has a salad at his desk. He has a salad. He has a salad at his desk. Has breakfast. Had dinner. At work, he a lot of time in meetings or conference calls. He dành nhiều thời gian. He spends a lot of time in meetings and on conference calls. Conference calls là những cái cuộc họp dành cho hội nghị. Gọi điện chắc là gọi điện kêu người ta đi họp. He his office day at about 5 p.m. He finishes his office day in about 5 p.m. He blah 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 on business a lot. He travels on business a lot. So he likes to spend all his free time with his family. With his free time with his family. His free time with his family. Rồi lâu lâu thì mình sẽ có cái điểm nhấn lên ha. Free time. Rồi, complete this information about Masami Kimura. Use the correct form of the verbs in the brackets. I'm Masami Kimura, and I am married with two children, Aiko and Katsuki. Rồi, khi chúng ta nói là married, with có nghĩa là có kết hôn rồi và có bao nhiêu đứa con đó. Chúng ta dùng là married with two children. Còn khi chúng ta nói là kết hôn với ai đó, chúng ta dùng married to. Tom is married to Lan chẳng hạn. They go to an international school. Rồi mình cùng đọc lại ha. I'm Masami Kimura. I'm Masami Kimura. And I am married with two children. And I'm married with two children. Aiko and Katsuki. Aiko and Katsuki. They go to an international school. They go to an international school. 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 My husband's name is Saito. My husband's name is Saito. He works for a shipping company. He works for a shipping company. And I work for an international security company. Từ security, hồi nãy em thấy chỗ ở phía trên á, security á, nó không có S á, thì nó có nghĩa là an ninh, an toàn. Còn securities ở đây có nghĩa là chứng khoán. Từ này có nghĩa là chứng khoán, các công ty chứng khoán quốc tế. We live in Tokyo. Near Shinjuku. Near Shinjuku. I travel to work.
By subway. Tàu điện ngầm. Bus shuttle. Bus cycle the ride to work. We both. We both like sports and traveling. At the weekend. At the weekend, we play golf. Or we go. Or we go camping. Chúng ta có từ camping có nghĩa là cắm trại ha. Camping. Golf. Play golf. Play golf. Là chơi golf. Rồi, complete the leisure. Từ này chúng ta có thể là leisure hoặc là leisure. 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 Activities. Activities. Using words from the box. Sử dụng những cái từ cái hộp. Sometimes more than one answer is possible. Đôi lúc sẽ có trường hợp đó là sẽ có nhiều hơn một đáp án là có thể. Nghĩa là một đáp án, một câu có thể có hai đáp án. Number one, we have going to, listening to, playing, and watching. Number one, playing golf. Number two, TV, we say. Watching TV. Restaurants. Going to restaurant. Music. Listen to music. Remember listening to. Listening to. Listening to. Tennis. Playing tennis. The cinema. Watching the cinema. Going to the cinema. Going to the cinema. Em muốn nói là xem phim thì nhiều là watching films. Còn cinema này không phải phim cho nên là mình sẽ dùng going to the cinema. Đây là một cái địa điểm thì mình dùng là going to the cinema. Còn mình dùng xem phim thì mình dùng watching films. Football. Playing football. Hoặc là còn một đáp án được nữa. Going to. Rồi, đối với going to này phải nói là going to cái sân bóng đá hoặc là cái câu lạc bộ bóng đá thì ok là mình dùng going to được. Ở đây chúng ta xem bóng đá, watching football. Watching. The gym. Going to. Going to the gym. Concerts. Going to concert. Là hòa nhạc ha. Mình đi hòa nhạc, nghe hòa nhạc. Going to concerts. Guitar. Playing the guitar. DVDs. Listening to DVD. Hoặc là mình sẽ dùng là watching DVDs. Thường cái DVDs là nó có hình ảnh trong đó đó, cho nên mình dùng watching. Nghe thì listening vẫn được. Listening to CD. Thường ngày xưa là chúng ta có đĩa CD thôi á, chứ không có đĩa VCD. Đĩa CD là nó là chỉ là cái âm nhạc thôi á, thì âm thanh thôi á, thì đó là CD, hay là listening to CD. Còn sau này nó ra VCD. VCD là video gì đó, thì mình dùng là watch ở VCD được. Ở đây thì nó DVD, đầu đĩa DVD thì đĩa DVD luôn thì mình có thể dùng watching DVDs. Computer games. Playing computer games. Playing computer games. Talk about your leisure activities. Use the verb in box 1 and the time phrases in box 2. Rồi, you read with me. I love running at the weekend. I love running at the weekend. I like going to the cinema on Friday night. I like going to the cinema on Friday night. Rồi, em sẽ nói 3 cái thích và một cái không thích. Love là thích nhiều hơn like. Rồi, khá thích là nó sẽ nhiều hơn like. Cái đó là quite like, khá thích. Và không thích là don't like. Chúng ta sẽ có những cụm sau đây đó là at the weekend, on Friday hoặc là Saturday night, in the summer, in the winter, in August, December, in the morning, afternoon, evening. Thì ở đây em sẽ có thể nói đó là at the weekend, cuối tuần em thích làm gì. Và một cái buổi tối trong tuần, một buổi tối nào đó, Friday night đi ha chẳng hạn, thì em thích làm gì. Vào mùa hè
Và vào buổi trưa chẳng hạn, thích nghỉ ngơi như thế nào đó. Rồi em thử đặt câu ha. 30 giây. Câu thứ nhất thì sử dụng love, câu thứ hai dùng like, câu thứ ba dùng quite like và câu thứ tư dùng don't like. Okay. Number one is Love going outside. When? At the weekend. Okay, at the weekend. Or you can say that is hanging out. Better you can say ra ngoài đi chơi. We can say hanging out. I love going outside, or I love hanging out at the weekend. Okay, number two. I like listening to music in the evening. I like listening to music in the evening. 3. Number 3 is anything else? I quite like doing something. I don't like doing something. Okay. Rồi về để đó đi ha. Rồi mình sẽ nghe cái phần đầu của cái đoạn phỏng vấn với Ross Pomeroy. Ross Pomeroy. Rồi mình sẽ xem là cô ta thích cái điều gì về cái công việc của cô ấy. Unit 2. Work and Leisure. Track 22. Rồi em sẽ nghe xem coi cô ấy thích cái điều gì về công việc của cô ấy nha. Leisure. Track 22. Can you describe a typical working day?
Well, what I enjoy the most about the work that I do is that there is no such thing as a typical day. I work for different clients on different projects, and when the client needs me for something, I have to be ready to respond. So I can be in meetings, I can be running a workshop or a discussion, or quite often I can be in my own office, in front of a computer screen, or on the phone. Rồi chúng ta sẽ có 6 cái ô trống này ha. Em sẽ điền những cái 6 cái ô trống này ha, em có thể note lại ha. Note lại 6 cái ô trống này nha. In gì đây? Trước cái ô workshop sẽ cần từ gì đây? Note lại nha. Rồi. The client needs me for something, I have to be ready to respond. So I can be. Rồi, chuẩn bị đây. So I can be in meetings, I can be running a workshop or a discussion, or quite often I can be in my own office, in front of a computer screen, or on the phone. Describe a typical. Rồi mình cùng đọc lại ha. Can you describe a. Can, những cái từ đầu tiên thường mình đọc dấu sắc á. Can. Can you describe a. Describe, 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 this nè. Âm K, âm R, describe, describe. Describe. Can you describe Can you describe a typical working day? a typical working day? Bạn có thể mô tả là diễn đạt mô tả một cái ngày làm việc điển hình, có nghĩa là đa phần là như vậy hay không? Điển hình. Typical working day. Well, what I enjoy. What time? Cái từ what anh người ta đọc là âm o. What time? Cho nên lúc mình nghe không ra. What time? Âm thờ nó qua là what time? Well, what I enjoy the most enjoy the most about the work I do. That I do. Người ta ở đây đọc nhấn là I. The work that I do. That I do. Is that. Is that. Is that. That. Is that. There is no such thing. There is no such thing. Là không có những cái chuyện giống như là. As a typical day. As a typical day, như là một cái ngày làm việc điển hình đâu. Rồi mình đọc lại câu này ha. Well. What I enjoy the most about the work that I do is that there is no such thing as a typical day. I work for different clients. I work for different clients. On different projects. On different projects. Tôi làm việc cho khách hàng. Tôi làm việc cho khách hàng khác nhau ở các dự án khác nhau. Different projects. And when the client needs me for something. And when client needs me for something. And when the client needs me for something.
Khi mà khách hàng cần tôi làm gì đó. I have to be ready to respond. I have to be ready to respond. I have to be ready to respond. Tôi phải sẵn sàng phản hồi. Respond là phản hồi. Tôi phải sẵn sàng phản hồi. So, em nghe là những cái giọng của cô này á, nó có kéo dài ở một số chữ, nhưng mà đa phần cô này nói, mặc dù nó bị đứt quãng, nhưng mà cái từ nào nó ra cái từ nấy. Mình cũng có thể nói tiếng Anh cái kiểu như vậy. Có nghĩa là mình nói cái từ nào ra từ đấy. I can be in Nó, I can be. Cái đó lúc đó mình dừng. I can be. So, I can be in meetings. Em nghe những cái cụm mà kiểu liệt kê á, anh thường lên giống hỏi. Dấu hỏi. I can be in So I can be in meetings. meetings. So I can be in meetings. I can be running a workshop. Workshop. Can be running a workshop. Running đây có nghĩa là vận hành, tổ chức. Running a workshop. Running a company. Điều hành một công ty. Or a discussion. Discussion. Bình thường là discussion, nhưng mà vào cái kiểu người liệt kê này mình đọc là discussion. Or a discussion. A discussion. Or quite often I can be in my own office. Own office. Own, nói qua office là own office. Or quite often I can be in my own office. Đúng rồi, own office. Office. In front of a computer screen. In front of the. In front of the. In front of the Computer screen. computer screen. Hoặc là làm việc ở văn phòng trước cái màn hình máy tính. Or on the phone. On the phone. On the phone. Rồi mình có thể nói cái tiếng Anh ấy kiểu như vậy cũng được ha. Nó sẽ giúp cho mình hạn chế cái nhưng mà giúp cho mình cũng nói tự tin hơn nhiều đó. Can you describe a typical working day? Rồi, cái giọng của ông này thì nó không có bị dừng nè. Còn giọng của cô này nói một cách dừng, có nghĩa là vừa nói vừa suy nghĩ á. Well, what I enjoy the most about the work that I do Đó, cái này dừng nè. is that there is no such thing Đó, dừng nè. as a typical day. Đó, dừng cái typical day. I work for different clients on different projects. And when the client needs dừng. me for something, I have to be ready to respond. So I can be in meetings. I can be running a workshop or a discussion. Or quite often I can be in my own office, in front of a computer screen, or on the phone. Khúc cuối thường nó dồn nên nó nói nhanh là on the phone, on the phone. Mấy cái ngữ điệu đó đi lên kiểu như on the phone. Vậy number 1 là meetings. 2, điều hành một cái hội thảo. Chúng ta có từ workshop, đây là hội thảo. Running a workshop or một cái cuộc thảo luận là discussion. In her own, văn phòng của chính cô ta, văn phòng của cô ta luôn là In your own office. Office. In front of máy tính, cái màn hình máy tính là Computer. Computer screen. Hoặc là trên điện thoại là On my phone. On the phone. Chúng ta sẽ nghe cái đoạn 2 của cái bài phỏng vấn này và trả lời các câu hỏi này, là hai cái điều quan trọng mà khiến cho
make it difficult, khiến cho nó khó. Ở đây là khó cái việc gì đây? Khó việc là tìm đủ cái thời gian, có đủ cái thời gian cho các hoạt động giải trí. Và nhìn chung là Ross có đủ thời gian cho các hoạt động giải trí hay không? Unit 2. Work and Leisure. Track 23. Do you have enough time for leisure? Well, some weeks I do work very long hours, and I also have teenage children. The combination of those two things does sometimes make it difficult to find enough time for leisure for myself. But to answer your question, even so, yes, I think I do have enough time for leisure. Do you have enough time for leisure? Well, some weeks I do work very long hours, and I also have teenage children. The combination of those two things does sometimes make it difficult to find enough time for leisure for myself. But to answer your question, even so, yes, I think I do have enough time for leisure. Rồi mình vừa nghe mình nhìn cái text nha. Track 23. Do you have enough time for leisure? Bạn có đủ thời gian cho các hoạt động giải trí không? Well, some weeks I do work very long hours. Một số cái tuần thì tôi làm việc cái khoảng thời gian rất là dài. Làm việc dài. And I also have teenage children. Teenage cũng được, teenage cũng được. Children là những cái đứa trẻ, còn ở tuổi teen là từ 13 đến 19 ha. The combination of those two things does sometimes. Combination có nghĩa là cái combo đó, có nghĩa là cái sự tổng hợp, cái sự kết hợp của hai cái thứ này. Cái thứ này có nghĩa là cái việc là làm việc dài giờ trong một số tuần, cũng như là có những cái đứa con ở tuổi teen á, thì nó sẽ make it difficult. Sometimes, đôi lúc là make it difficult to find enough time for leisure. To find enough time for leisure for myself. But to answer your question, even so là mặc dù như vậy thì. Yes, I think I do have enough time. Mặc dù như vậy, mặc dù là cái tình huống của tôi khiến cho tôi khó có đủ thời gian để mà nghỉ ngơi, nhưng mà tôi vẫn có đủ thời gian để mà thư giãn. I do have enough time for leisure. Unit 2. Work and Leisure. Track 24. What do you like doing to relax? At the weekends, I spend a lot of my time reading the newspaper. I catch up on the news from the previous week. And also, I try to go out running. Now, running may not sound like something that is very relaxing, but I think that it's very important to get outside into the fresh air and see the countryside. So that's why I run. Rồi, mình cùng đọc lại cái đoạn này. And Leisure. Track 24. What do you like doing to relax? What do you like doing to relax? What do you like doing to relax? Relax. At the weekends. Weekends, em có thể đọc là weekends. Những cái dấu phẩy á, khi em thấy dấu phẩy thường nó lên dấu hỏi á. Hoặc là dừng ở chỗ nào đó thì thường người ta cũng lên dấu hỏi luôn. At the weekends, I spend a lot of my time reading the newspaper. I catch upon the news from the previous week. Nếu mà người ta dừng bất kể cái chỗ nào thì người ta thường lên dấu hỏi để mà báo hiệu là cái câu nói của người ta chưa kết thúc, để mà người khác á, không có nói vào. I spend a lot of my time reading the newspaper. Paper, em nghe chữ paper.
I spend a lot of my time reading the newspaper. I spend a lot of my time reading the newspaper. I catch up, tôi dành nhiều thời gian để mà đọc báo. I catch upon the news from the previous week, có nghĩa là tôi đọc báo bù. Tôi đọc bù làm cái gì đó bù. Đó là catch upon, đọc bù báo của tuần trước. Đọc bù tin tức của tuần trước. I catch upon the news from the previous week. I catch upon the news from the previous week. I catch up on the news from the previous week. And also. And also, and also, and also. Âm đờ em có nói qua là and also. Âm n em cũng có thể nói, lấy âm n nói qua là and also. I try to go out running. And also, I try to go out running. And also, I try to go out Running. Rồi, em để ý là cái cụm danh từ, cái động từ đầu tiên á của em là em chia bình thường. Tất cả những cái động từ còn lại á em chia verb in. Nghĩa là khi mà đứng ở phía sau á, tôi đứng đây nói chuyện. I stand here talking. Tôi ngồi đây xem phim. I sit here watching films. Nó cái kiểu như vậy đó. Có nghĩa là cái động từ đầu tiên em cứ viết bình thường, là chia bình thường theo đúng thì. Còn cái động từ kế tiếp á, em không dùng and á thì em sẽ dùng verb in. Nó giống như chỗ này là I tried to go out. Để làm gì đây? Để mà chạy. Running. Tôi đợi bạn ở nhà ga. Làm gì nữa đây? Tôi đợi bạn ở nhà ga để mà đi xem phim cùng nhau chẳng hạn. I wait for you at the metro. Ở tàu điện ngầm. Going to watch movies together chẳng hạn. Có nghĩa là cái động từ đầu tiên cứ chia bình thường. Cái động từ thứ hai em sẽ chia verb in. Cho nên là go out running. Now running may not sound câu này đọc giật cũng hay. Like something that is very relaxing. Now, running may not sound like something that is very relaxing. Now, running may not sound like something that is very relaxing. Relaxing nó là một tính từ. Còn relaxed thêm ed nó là một tính từ luôn. Tính từ nó xuất phát từ cái động từ. Relaxing nó là tính từ vì nó phía trước nó là có is. Cái gì đó khiến cho mình thư giãn thì cái đó nó relaxing. Tôi được thư giãn. Tôi cảm thấy được thư giãn thì I feel relaxed. ed. Còn relax là động từ. I want to relax. Nó giống như interesting với interested vậy đó. But I think. Chữ think em lên dấu sắc nè. Những cái động từ thường lên dấu sắc. But I think that it's very important. That it's very important. Làm gì đây? To get outside into the fresh air. To get outside into the fresh air. Get outside into the fresh air. And see the countryside. And see the countryside. And see the countryside. So that's why I run. So that's why I run. So that's why I run. Nó cái ngữ điệu theo kiểu như vậy ha. Cho nên nhưng mà tôi nghĩ rằng nó cũng là rất là quan trọng để mà đi ra ngoài để mà tận hưởng cái bầu không khí trong lành và nhìn thấy cái cảnh miền quê. And see the countryside.